Mình được xin phép được hát hai câu dụng cổ trong bài hát của tác giả Trần Đậm Dân, bài hát Bông Sen. Cánh sen, cánh sen trở mình làm lắc lay đồng nước, soi gương nhìn trời đất rộng bao la. Ơi rừng tràm miệt biển và những quê xa, hãy xem bông sen trắng là đà, thước tha dịu dàng mà gian không. Chiều cửu long nghe đồng sen buông hát, ơi xứ vừa mới mà nghiêng bóng soi gương chảy tóc bơm đường. Nhìn bóng sen mà nguy thẹn quá nhường, Sài Gòn thương thầm tay đau tròn nhớ, quê lọ không nhờ mong nước trao duyên. Những bông sen vẫn lừng lừng xòe cánh đáp ơn, rồi mãi biết xây dựng tòa sen lòng lầy, để Bác Hồ đứng xem cháu con vui dậy hòa vân. Chiều nay sen thập mười những gì làm sen xử nghề, nhưng chúng con nhớ rồi bác bận việc phải đi xa, từng bác muốn đời chiếu sáng trong ta. Gió reo cười giữa ngày bình minh thắm tươi, sáng trong đất trời rộng sông dài, từ nay vui lắm cánh sen ơi. Trăm hoa giao hẹn tình người làm quê nghĩa ơn, để chúng con làm theo lời Bác xây dựng nước non to đẹp đàng hoàng. Bác ơi thành đồng tổ quốc trong thế kỷ 20 thần tốc bay lung, tháp mười đẹp nhất bông sen, Việt Nam đẹp nhất tân vàng Hồ Chí Minh.